Travel vlogger, travel content creator, YouTuber là những từ mà mọi người dùng chung để nói về những người làm nội dung số. Quyết định từ bỏ công việc văn phòng để lựa chọn một nghề nghiệp chưa thực sự được nhiều người công nhận thì khá là thử thách đối với mình. Cuối cùng thì mình cũng đã chọn mình sẽ làm những việc gì mình thích, và đó chính là những chuyến đi, những cuộc gặp gỡ, những cung đường mới. Và mình hy vọng là mình sẽ tìm thấy những người bạn có cùng lý tưởng sống để đồng hành với mình trong thời gian tới. Mình là Chan, một travel content creator. Hello, xin chào mọi người, mình là Chan và các bạn đã xem kênh Chan Laka. Nếu như đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh của mình thì kênh của mình làm về văn hóa, du lịch và ẩm thực. Hiện tại thì mình đang có mặt tại trung tâm thị trấn Đồng Văn. Mình vừa mượn được một chiếc xe của một người em ở quán cà phê trên kia, Tiran Coffee. Và mình sẽ xuất phát từ trung tâm thị trấn Đồng Văn đến 2 điểm. Điểm thứ nhất là mình sẽ thăm ngôi nhà của Pao. Ngôi nhà này thì là một ngôi nhà rất là nổi tiếng, đã từng xuất hiện trong phim Chuyện của Pao của đạo diễn Ngô Quang Hải. Tôi là Pao, nhà ở Phủ Xín, cách chợ chưa đến được. Sau đó thì mình sẽ đi thăm một cái khu dinh thự có tuổi đời là 100 năm tuổi của vua mèo, vị vua Vương Chính Đức. Ok, thôi bây giờ mọi người cùng đi La Cà với mình thôi. Let's go. Hello mọi người, và trên đường đi đến nhà Pao và dinh thự của vua mèo thì mình gặp một cái cảnh tượng quá là đẹp và mình phải dừng chân lại để quay cho mọi người xem. Đây, một cái rừng thông rất là đẹp và đây, tuyệt vời chưa? Đây trước mắt mình là rất là nhiều những ngọn núi san sát nhau và hôm nay thì trời khá là nắng, rất là nhiều ngọn núi kìa. Dưới kia là những cái ruộng bậc thang nhưng mà bây giờ hình như là người ta đã gặt hết rồi và người ta trồng những cái rau màu, rau ra những cái rau á. Hello, xin chào mọi người, và mình đang có mặt tại khu dinh thự của vua mèo, hay còn gọi là khu dinh thự họ Vương, tọa lạc tại một cái thung lũng bao bọc bởi những con ngọn núi ở xã Sa Phìn của huyện Đồng Văn. Khu dinh thự này thì như mình nói ban đầu thì là có tuổi đời trên 100 năm tuổi và được xây dựng khởi công vào năm 1919, sau 9 năm tức là 1928 thì hoàn thành. Và khu dinh thự này đã tiêu tốn của vua mèo đến 15.000 đồng bạc hoa xòe, tức là nó tương đương với khoảng 150 tỷ. Rất là khủng khiếp mọi người. Và ok, bây giờ mọi người cùng theo chân mình đi vào trong để mình tham khảo xem thử là cái khu dinh thự này có nét độc đáo gì mà người miền xuôi mình lên đây tham quan nhiều như vậy nha. Ok, let's go. Như mình nói thì cái khu dinh thự này được bao bọc bởi những cái ngọn núi xung quanh mọi người, những cái cây rất là lớn. Cây này có mấy cây thông hả? Cái này là cái gì ta? Mình cũng không biết cái này gọi là cái gì. Cùng La Cà đi lên xem thử. Đây là cổng vào nè mọi người. Cái khu dinh thự này được xây bằng những cái khối đá rất là lớn và cái bề rộng của nó tầm khoảng 60 nửa mét tới khoảng 70 cm mọi người. Cửa gỗ. Ok. Đây là cổng vào. Cổng thứ hai. Chữ nho. Không biết viết gì. Đây là người ta trưng bày một số cái vật dụng của cái đồng bào dân tộc Mông, một số cái vật dụng mà gắn liền với cái đời sống sinh hoạt hàng ngày của người dân địa phương ở đây. Mình thấy một cái kèn này, trong kia là có cái kèn, chỉ lanh này là để người ta, hôm qua mình đi chợ phiên thì người ta nói là dệt đồ quần áo. Những cái đồng bào Mông, người phụ nữ người ta dệt đồ và có thể lên đến là 2-3 tháng mới xong được một cái bộ quần áo. Nhìn hay quá ha, là rất là nhiều gian khác nhau nha. Ở ngoài kia là cái cổng mình đi vào, đây thì mình phải đi qua rất là nhiều tầng cửa. Đây là mọi người nhìn thấy cái sự cổ kính này. Gỗ đã bị bột sờn hết rồi, nhưng mình nghĩ chắc là gỗ xịn. Cái này cái hoa văn nè, cái là bằng đá. Ngày xưa người ta điêu khắc mà chạm trổ được những cái này là phải rất là tinh xảo. Cối xay ngô nè. Bên kia là một cái gian bếp nè, không gian bếp. Nhà bếp của vua mèo sẽ có gì đây? Okay, rất là nhiều cái đèn dầu lớn, không sờ lên hiện vật.
Ok. Đây là cái bếp của vua mèo ngày xưa nè mọi người. Một cái điểm đặc biệt của bếp ở vùng cao mình thấy là thường là có một cái khung tre như thế này nè, treo ở trên, và ở trên đó thì treo những cái loại ví dụ như là tỏi nè, ớt nè, hoặc là thịt lợn, thịt bò gác bếp đó. Đây trên này có một số cái hình ảnh của cái vị vua ngày xưa nè mọi người. Ngày xưa cụ mặc đồ rất thời trang mọi người, suit up các kiểu. Ông Vương Chính Đức và bà vợ thứ ba chụp ảnh cùng gia đình con cháu trong dòng họ. We are from Poland. Poland? Yep. Like you and him? No. And my sister. Yeah, Poland is nice. I watched a video on YouTube and that was amazing. Yeah. What do you think about this one? That's interesting. You know, when you go to a king's house, you imagine that it will be full of gold and luxury, and then you have a quite big but a modest house. So, Yeah. well, I'm sure that it was more impressive when the king was still here. Yeah. For sure. Now it's just what's left. But it's interesting. It's a piece of history. Yeah, it's kind of interesting for me though. When it's come to like the palace, then we think of gold and everything. The architecture really fancy and super huge one. But this one's like made by wood and stone. Everything is really old, which is really interesting. And you, where are you from? I'm from Vietnam. I'm Okay, from the south of but Vietnam. also okay. Hello, xin chào mọi người. Vậy là mình đang có mặt tại cái sân giữa sân chính ở trong cái dinh thự của vua mèo. Khu dinh thự này theo mình tìm hiểu thì được xây trên một cái mỏm đất rất là cao, có cái hình của cái lưng con rùa mọi người. Và vào thời gian đó thì cái vị vua này tin rằng là nếu như xây ở trên cái địa hình như thế này thì cái sự nghiệp của cụ sẽ rất là thành sau này. Khu dinh thự này thì bao gồm có 4 gian ngang và 6 gian dọc. Tất cả những gian như vậy đánh đối với nhau và nó tạo thành khoảng không và vuông như thế này, như mọi người thấy mình đang ngồi tại đây. Cái khu dinh thự này là được xây hoàn toàn là bằng bàn tay của con người, tức là bằng bàn tay của những người Hờ Mông. Người ta bưng những cái tảng đá rất là to, cách đây khoảng 7 cây số, 10 cây số từ những cái bản khác đến để xây dựng lên. Và mọi người thấy là cái gỗ mà xây lên đây thì theo mình tìm hiểu thì được xây bằng từ gỗ thông, được lấy từ gần đây, những cái khu rừng xung quanh đây, và những cái hoa văn mà được chạm trổ và điêu khắc trên những cái mỏm đá sau đấy là hoàn toàn bằng bàn tay của con người hết. Có chính xác một điều đấy là ngày xưa vua mèo và cái dòng họ Vương của mình phất lên là nhờ cái thuốc phiện mọi người, cái hoa anh túc á. Và đồng bào người Mông đã tôn sùng cái cụ Vương Chính Đức lên làm vị vua mèo, đại diện cho tiếng nói của đồng bào người Mông. That's it. Phòng này là cái phòng vua ngày xưa hút thuốc phiện ở đây. Đó. Đây là cái giường này, cái sạp mà vua nằm hút thuốc phiện nè. Những em bé học sinh đang bán hoa. Các em bé người là các con là người Hờ Mông à? Dân tộc Mông à. Dân tộc Mông hay dân tộc gì? Dân tộc Mông à. Thế hôm nay không đi học à? Có ạ, nhiều. Học thứ mấy? Học thứ 2 và đến thứ 7 ạ. Biết hát không? Có. Hát một bài Mông nhá. Sau khi tham quan nhà Vương xong thì có một cậu bạn tên là Trọng, người ở miền xuôi xuống. Trọng là con rể đời thứ 5 của nhà họ Vương, và cậu ta có nói là sẽ dẫn mình lên thăm mộ cụ Vương nằm ở trên đỉnh của một ngọn núi. Đường đi khá là khó nhưng mà vì rất là tò mò cho nên là mình đã đi theo Trọng, và mọi người cùng theo chân mình thử nha. Gần tới rồi. Cái bạc hà hả? Là cái này là con ong lấy mật của nó thì Hà Giang nó nổi tiếng mật ong bạc hà. Cái này ăn được không? Hoa này. Hoa ăn được đấy. Người lúc chưa được chôn rồi người này. Là kiểu người ta tưởng có vàng bạc ấy. Đào lên vứt hết chân tay ra nhìn sợ thật, làm 4-5 lần. Tức là người ta đào người mộ cụ lên vứt chân tay ra luôn. Bên kia có một cái hang à, ra xa mọi người thấy không? Một cái hang. Cái phải hang vua không em? Đúng rồi, hang vua nó sau đấy thôi. Wow. Đến nơi rồi mọi người ơi. Cái khu mộ này xây hầu hết là bằng đá mọi người. Đá mà người ta chạm khắc những cái hoa văn hơi tinh xảo. Có chữ à. Chữ này chữ Nho em hả? Chữ Hán Nôm.
Đối với mình thì một hành trình đẹp và đáng nhớ đôi khi chỉ đơn giản là đặt chân đến những nơi chưa bao giờ nằm trong lịch trình đã định sẵn, đi cùng một người bản địa đến một nơi ít ai biết tới, được kể nghe những câu chuyện thú vị nhằm giúp cái tâm hồn của mình được lấp đầy và thế giới quan của mình được rộng mở hơn. Du lịch là vậy, luôn luôn đầy ắp những điều bất ngờ. Chắc là mọi người không có thấy mặt của mình đâu, tại vì bây giờ trời cũng nhá nhem tối rồi. Thì sau khi tham quan cái mộ vua mèo ở trên cái ngọn núi kia xong thì trời đã đổ tối, và bây giờ chắc là mình phải quay về thị trấn Đồng Văn. Nhà của Paul thì chắc là ngày mai mình sẽ đi tham quan và ok.